Đống cát lớn giữa đường như vậy sẽ gây tắc nghẽn giao thông nghiêm trọng. Chúng mình phải làm gì bây giờ? Tôi là máy xúc để tôi giúp bạn xúc cát. Nhiệm vụ hoàn thành. Số cát đáng lẽ phải đổ vào hố đều nằm ngoài miệng hố, thật phiền phức. Tôi là máy ủi và tôi có thể dễ dàng giúp bạn đẩy cát xuống hố. Tiến về phía trước và đẩy cát xuống hố bằng lưới ủi lớn của tôi. Nhiệm vụ hoàn thành. Con đường chúng ta vừa chạy còn gập ghềnh, làm sao để con đường bằng phẳng và chắc hơn đây? Tôi là xe lu, tôi rất giỏi trong việc đấm đường bê tông cho bằng phẳng. Hãy bắt đầu đấm đường bê tông cho bằng phẳng. Nhiệm vụ hoàn thành. Xe bị rơi xuống hố rồi, chúng mình phải làm gì bây giờ? Tôi là cần cẩu, để tôi giúp bạn nâng xe lên. Trước khi nâng, hãy cột dây thừng vào xe. Nhiệm vụ hoàn thành. Chúng ta sắp hết vật liệu, trong khi ngôi nhà mới xây dựng được một nửa. Tôi là Stephen, tôi sẽ lên đường ngay để chở vật liệu giúp bạn. Trước hết, hãy chất vật liệu lên thùng xe. Tiếp theo là chuyển vật liệu đến chỗ Mimi. Nhiệm vụ hoàn thành. Xây lại biệt thự. Mình đang sống trong một ngôi nhà xuống cấp. Mình muốn xây dựng biệt thự có hồ bơi. Đội xây dựng đến rồi. Đây là danh sách công việc để xây dựng biệt thự. Mình giao phó việc xây dựng biệt thự cho các bạn đấy. Bạn có thể tính ở chúng tôi. Tôi là máy xúc để tôi phá bỏ ngôi nhà cũ trước. Tôi cần hay một mũi khoan cứng. Hãy bắt đầu phá bỏ ngôi nhà. Tiếp theo chúng ta sẽ xúc sỏi. Tôi cần thay gầu. Bỏ đá đi, lấy chỗ để xây dựng ngôi nhà mới. Đấy là xe ben trong đội chúng tôi. Xe tải chở đá vỡ và chất thải đi.
là xe trộn bê tông. Nhiệm vụ của tôi là tạo ra bê tông. Mái nhà cần được đổ bê tông. Bây giờ hãy bắt đầu làm bê tông nhé. Đổ vật liệu vào phễu trước. Sỏi, cát, xi măng, nước. Bê tông được trộn kỹ rồi. Nối các ống vào là chúng ta sẵn sàng đổ bê tông lên mái nhà. Tôi là cần cẩu và tôi có thể nâng hàng hóa rất nặng. Chọn viên gạch và ốp lên biệt thự. Tiếp theo, hãy lắp cửa ra vào và cửa sổ của biệt thự. Tôi là máy xúc và tôi sẽ hoàn thành nhiệm vụ xây dựng bể bơi. Hãy đào một cái hố thật to trước. Chọn viên gạch và ốp lên bể bơi. Xoáy tay vặn để đổ đầy nước vào bể bơi. Tiếp theo chúng ta hãy bắt đầu trang trí bể bơi. Nhiệm vụ xây dựng bể bơi đã hoàn thành. Wow, biệt thự được xây xong rồi. Đẹp quá. Phần thưởng dành cho bà là một huy hiệu xây dựng. Cố lên. Đố vui cùng bé gấu trúc cùng xem hiểu biết của bạn rộng đến đâu nhé. Xe xây dựng nào nâng được các loại xe? Cần cẩu, máy xúc, máy ủi. Bạn đúng rồi. Câu hỏi tiếp theo, xe xây dựng nào sau đây có móc nâng dài? Máy ủi, máy xúc, cần cẩu. Bạn đúng rồi. Câu hỏi tiếp theo, khi xây dựng bể bơi, cần loại xe xây dựng nào để đào đất? Cần cẩu, xe pen, máy xúc. Bạn đúng rồi. Bạn trả lời đúng tất cả, tuyệt quá. Hãy xem ở đâu cần đổi xây dựng. Cứu hộ nhà máy. Đội xây dựng đến rồi, xin hãy cứu Whiskers và Momo. Đừng lo lắng, tôi sẽ cứu họ ngay lập tức. Whiskers bị cây to đè lên rồi, hãy cứu cậu ấy trước. Đầu tiên chúng ta hãy bỏ cẩn thận, đừng để Whiskers bị đá vỡ văng vào khi bạn xúc đống đá đi.
Nhiệm vụ của tôi đã hoàn thành, tôi sẽ giao nhiệm vụ nâng cây cho cần cẩu. Tôi là cần cẩu, hãy cột dây thừng để cố định cây to trước khi nhấc nó lên. Đội xây dựng A, cảm ơn các bạn đã cứu tôi. Không có gì đâu Whiskers, chúng tôi cần phải cứu Momo ngay bây giờ. Momo bị mắc kẹt trong tầng hầm, hãy cứu cô bạn ngay. Lối vào tầng hầm đã bị một phiến đá chặn lại, hãy bỏ phiến đá ra trước đã. Phiến đá lớn quá, tôi cần thay mối khoan để phá vỡ phiến đá. Bây giờ, hãy đập vỡ phiến đá. Sau đó thay cầu để xúc bỏ đá vỡ. Lối vào đã mở rộng rồi, tôi sẽ nhường phần việc còn lại cho cần cẩu. Tôi là cần cẩu và tôi có thể nâng Momo ra khỏi tầng hầm. Kéo thiết bị và đặt lên móc nâng và thả xuống tầng hầm cho Momo. Hãy giúp Momo đeo thiết bị vào. Mũ bảo hộ, găng tay, dây đai an toàn. Đừng lo lắng Momo à, tôi sẽ đưa bạn ra ngay. Ok, đội xây dựng, tôi tin tưởng ở các bạn. Đội xây dựng tuyệt vời, đấy là huy hiệu cứu hộ dành cho bạn để bày tỏ lòng biết ơn của chúng tôi. Đố vui cùng bé gấu trúc cùng xem hiểu biết của bạn rộng đến đâu nhé. Xe xây dựng nào có thể chở vật liệu? Xe ben, máy xúc, xe trộn bê tông. Bạn đúng rồi. Câu hỏi tiếp theo, xe xây dựng nào nâng được cây lớn? Cần cẩu, máy xúc, xe ben. Bạn đúng rồi. Câu hỏi tiếp theo, xe xây dựng nào có thể xúc đá? Máy xúc, xe lu, cần cẩu. Bạn đúng rồi. Bạn trả lời đúng tất cả, tuyệt quá. Hãy xem ở đâu cấn đội xây dựng. Chúng ta hết bê tông rồi. Chúng ta cần thêm bê tông cho đoạn đường chưa hoàn thiện. Tôi là xe trộn bê tông, tôi có thể chứa rất nhiều bê tông trong cái bùng to của mình. Hãy đừng một ít bê tông trước đã. Sau đó, trải bê tông trên đường. Nhiệm vụ hoàn thành,